Gu phụ nữ bình thường của tác giả Chainsaw Man. Hồi lão Fujimoto còn là sinh viên, có một nhỏ bạn rất xấu tính với ông. Một hôm xe đạp của ông bị đổ. Trong lúc còn ngơ ngác không hiểu chuyện gì thì nhỏ bạn đó cười toáng lên: là tao đạp đổ cái xe của mày đó. Ha ha ha. Thay vì coi mình như bị bắt nạt, Fujimoto lại rất hạnh phúc khi con bạn đó làm như vậy. Và chính xác, Fujimoto đã thừa nhận mình là một đứa khâm dỗ. Ông bị ám ảnh kiểu phụ nữ vô lý bạo ngược ra trường và bề trên. Đó cũng là lý do đám nhân vật nữ lão viết ra toàn khiến fan thoái hóa từ người sang chó. Công nhận gu của ông cũng khá khẩm, cụ thể là khẩm rô.